Hãy thử nhắm mắt lại và tưởng tượng một chút nhé. Chúng ta đang đứng giữa một không gian cực kỳ mơ ảo, không khí thì đặc quánh mùi nhang khói. Nó u tịch và mang đậm cái chất điện ảnh kinh dị cơ. Nhưng đây không phải là bối cảnh của một bộ phim đâu, mà là những gì thực sự đang diễn ra tại đền Kế Bạc. Hôm nay, trong bài tìm hiểu này, chúng ta sẽ cùng nhau bóc tách một hiện tượng tín ngưỡng phải nói là kỳ bí bậc nhất, nơi mà lịch sử hào hùng và những phép thuật tâm linh hòa quyện vào nhau một cách khó tin. Ngay lúc này, hãy thử lắng nghe cái tiếng xèo xèo ớn lạnh kèm theo hơi nóng hâm hập của những tia lửa bắn ra. Đó là lúc một thầy Pháp với những động tác dứt khoát và uy nghi đang thực hiện nghi lễ trừ tà ngay giữa bóng tối. Bạn có thể cảm nhận được cái sự dữ dội, dứt khoát và vô cùng lạnh lùng của việc ép buộc các thực thể ma quỷ phải rời đi không? Thật sự rất sống động và rùng rợn. Phần 1. Nghi thức trừ tà bí ẩn. Vậy thì chính xác họ đang làm gì? Quy trình này có 3 bước rất rõ ràng. Đối với những người bị cho là ma ám hay mắc bệnh tâm thần, đầu tiên người ta sẽ nung một cái ấn đồng cho đỏ rực lên rồi đóng mạnh xuống giấy. Xong bước 1. Bước 2, lá bùa đó sẽ được đốt cháy. Nhưng cái cốt lõi là bước thứ ba này. Tro của lá bùa không bị thổi bay đi đâu, mà được hòa vào nước để người bệnh trực tiếp uống hoặc là đem sát lên người họ. Nghe đổi da gà đúng không? Họ tin rằng việc làm này truyền một luồng chính khí, tức là sức mạnh chính nghĩa tuyệt đối vào cơ thể, từ đó trực tiếp tống khứ tà ma và mang lại sự chữa lành. Phần 2. Giao ước bán con tâm linh. Đỉnh điểm của sự kỳ lạ chưa dừng lại ở đó đâu. Chúng ta có một truyền thống còn rùng rợn hơn thế, gọi là bán khoán. Thử tưởng tượng những bậc cha mẹ có con cái hay ốm đau khó nuôi. Họ tuyệt vọng đến mức làm một cái khế ước để bán tượng trưng chính đứa con của mình cho một vị thần linh. Khế ước này kéo dài đúng 12 năm. Mục đích là gì? Là để đưa đứa trẻ vào một sự giám hộ siêu nhiên tuyệt đối. Đặt dưới uy quyền đáng sợ của vị thần này, mọi thế lực hắc ám hay ma quỷ đều bị trấn áp, giúp đứa trẻ được an toàn. Và mọi người biết không, sự sùng bái này còn đi xa tới mức nhiều gia đình quyết định đổi luôn họ của con mình thành họ Trân. Đơn giản vì uy danh của thực thể này lớn đến mức chỉ cần khoác lên mình cái họ đó thôi là đã giống như một tấm khiên không thể xuyên thủng rồi. Lũ ma quỷ cứ nghe thấy tên là khiếp vía, vĩnh viễn không dám đến gần. Nghe đến đây, chắc chắn trong đầu chúng ta đều nảy số một câu hỏi. Vậy rốt cuộc, thực thể nào mà lại sở hữu cái quyền lực tuyệt đối đến mức ma quỷ phải khiếp sợ và con người phải lập ra những khế ước kỳ lạ như vậy để cầu xin sự bảo vệ? Ai thực sự là người ngự trị trong bóng tối của ngôi đền đó? Phần 3. Chân tướng vị thần chiến tranh. Sự thật cực kỳ sốc đây. Chân tướng của vị thần hắc ám đầy uy quyền này hoàn toàn không phải là một vị tiên thần nào đó từ trên trời bước xuống. Đó chính là một con người bằng xương bằng thịt, Hưng Đạo Đại Vương Trần Quốc Tuấn, một hoàng tử, một nhà chiến lược quân sự thiên tài, tổng chỉ huy quân đội Đại Việt vào thế kỷ thứ 13. Toàn bộ uy quyền tâm linh đáng sợ mà chúng ta vừa nhắc tới, thực chất lại bắt nguồn trực tiếp từ những chiến công vĩ đại của ông trên chiến trường lịch sử. Ông đã được nhân dân phong thánh sau khi mất, trở thành Đức Thánh Trần. Phần 4. Đại thắng đế quốc Mông Cổ. Hãy tôi nhanh về quá khứ một chút để thấy được cái uy khí đó từ đâu mà ra. Lúc bấy giờ, đế chế Mông Cổ đang càn quét không đối thủ trên khắp lục địa Á Âu. Nhưng khi chạm trán Đại Việt dưới sự chỉ huy của ông, mọi thứ hoàn toàn khác. Nhìn vào các mốc thời gian này, năm 1258, đẩy lùi cuộc xâm lược đầu tiên. Năm 1285, đối mặt với đại quân khổng lồ, ông tung ra chiến lược rút lui để bảo toàn lực lượng rồi phản công cực gắt. Và đỉnh cao rực rỡ nhất là năm 1288, trận chiến định đoạt toàn bộ số phận của quân xâm lược. Bí quyết chiến thắng của ông nằm ở sự tính toán thiên tài, rõ nhất là ở trận sông Bạch Đăng. Sự tương phản ở đây là quá lớn. Một bên là hạm đội thủy quân khổng lồ áp đảo của quân Mông Cổ, bên kia là gì? Một cái bẫy vô hình chết người ẩn sâu dưới nước. Những cọc gỗ bịt sắt nhọn hoắt. Trần Quốc Tuấn đã phán đoán chính xác từng nhịp lên xuống của thủy triều, để rồi khi nước rút, toàn bộ hạm đội khổng lồ kia mắc kẹt và bị xé toạc hoàn toàn. 400. Mọi người thử hình dung xem, khoảng 400 chiến thuyền lớn của địch bị đốt cháy và nghiền nát dọc bờ sông. Hạm đội bị xóa sổ, tướng giặc bị bắt sống. Quy mô hủy diệt khủng khiếp mà ông trút súng đầu quân xâm lược đã xác lập nên một uy quyền quân sự vô song, đơn giản là không một ai dám thách thức. Và từ lịch sử, chúng ta quay lại với tâm linh. Điểm kết nối nằm ở đây. Một vị tướng có uy quyền tuyệt đối tiêu diệt đạo quân Trần Tục lúc sinh thời, đạo hóa thân thành một vị thần, tiêu diệt các thế lực ma quỷ khi qua đời. Kẻ thù là quân xâm lược hay là ác quỷ đi chăng nữa, cái uy danh của ông vẫn đủ sức đập tan tất cả. Phần 5. Từ tướng quân đến Đức Thánh. Thật tuyệt vời khi thấy cách người dân Việt Nam phản chiếu những chiến thuật trần gian của ông vào thế giới siêu nhiên. Nó khớp nhau như những mảnh ghép vậy. Lúc sống ông đánh bại quân Mông Cổ mạnh nhất thế giới, thì khi mất, Ngài đánh bại những con ác quỷ hung hãn nhất. Lúc sống chỉ huy hàng vạn binh sĩ, giờ đây Ngài cai quản âm binh thần tướng. Lúc sống xông pha bảo vệ biên cương, thì bây giờ Ngài bảo vệ những sinh mệnh mỏng manh nhất thông qua chính cái khế ước bán khoán mà chúng ta vừa phân tích. Trong hệ thống thờ phụng ngày nay, chúng ta có một khái niệm rất quen thuộc là Thanh Đông.
những người mượn xác để thần linh nhập vào, chữa bệnh và trừ tà. Trước đây, trong đạo Thánh Trần, danh xưng này thường chỉ dành cho nam giới thôi. Nhưng từ những năm 90, tín ngưỡng Đức Thánh Trần bắt đầu giao thoa mạnh mẽ với đạo mẫu. Bây giờ thì sao? Ranh giới giới tính đã bị xóa nhòa. Thanh đồng dùng chung cho cả nam và nữ, tạo nên một thực hành tâm linh vô cùng thống nhất và đa dạng. Cho đến tận bây giờ, sức nóng của tín ngưỡng này vẫn không hề giảm sút. Cứ đến tháng 8 âm lịch hàng năm, tại đền Kiếp Bạc lại diễn ra một lễ hội tưởng niệm siêu hoành tráng. Giữa làn khói nhang mịt mù đó, những nghi thức trừ tà, xoa cho bùa, hầu đồng đầy cảm xúc vẫn liên tục được thực hiện. Tinh thần bảo hộ đầy uy quyền và đôi khi hơi đáng sợ của Ngài vẫn sống mãi giữa thế giới hiện đại của chúng ta. Khép lại bài tìm hiểu hôm nay, có một câu hỏi mà chúng ta cần ngẫm lại. Rốt cuộc, di sản thực sự của Trần Quốc Tuấn là gì? Là một vị cứu tinh bằng xương bằng thịt đã kéo cả một quốc gia khỏi họa diệt vong? Hay là một vị thần bảo hộ bất tử, thét ra lửa của thế giới ngầm tâm linh? Có lẽ, chính cái ranh giới mờ ảo không thể tách bạch giữa sự thật lịch sử và huyền thoại này mới là thứ khiến cho cái tên Đức Thánh Trần mãi mãi là một biểu tượng đầy mê hoặc. Cảm ơn các bạn đã đồng hành trong chuyến giải mã ngày hôm nay nhé!